Chào, xin chào các bạn đã quay trở lại với Hamo Corner. Hôm nay, Hamo sẽ tiếp tục gửi đến các bạn một video mới trong chuỗi video nơi Hamo đặt chân. Chuyến hành trình này chúng ta sẽ cùng đến với đất nước Hàn Quốc. Những bạn nào là tín đồ của K-pop, K-phim, K-beats, K-beauty thì hãy vào hết đây nhé. Gần đây có rất nhiều du khách muốn đến Hàn Quốc. Điều đó cũng không khó hiểu khi mà Hàn Quốc có nền công nghiệp giải trí, đế chế mỹ phẩm, thiên đường thẩm mỹ, trào lưu thời trang vô cùng phát triển. Và đặc biệt là các danh lam thắng cảnh tươi đẹp hùng vĩ nơi đây luôn có một sức hút đặc biệt với mọi người. Khi đến Hàn Quốc thì các bạn cần phải xin được visa nhé. Các bạn có thể tự nộp hồ sơ tại lãnh sự quán. Cách này thì hơi mất thời gian và đi lại nếu hồ sơ của các bạn gặp trục trặc. Hoặc là thông qua các công ty dịch vụ, các bạn chỉ cần chuẩn bị đầy đủ giấy tờ theo yêu cầu của công ty. Còn việc nộp hồ sơ thì họ sẽ làm. Cách này tuy giúp các bạn tiết kiệm thời gian đi lại, nhưng có một nhược điểm là chi phí hơi cao, nên các bạn cứ cân nhắc. Về vé máy bay thì hiện nay có rất nhiều hãng hàng không, cũng như có rất nhiều chuyến bay thẳng hoặc quá cảnh từ Việt Nam đến Hàn Quốc với nhiều mức giá khác nhau, tùy vào thời điểm đặt vé và từng hãng hàng không. Nếu các bạn đặt vé trước trong một thời gian dài của những hãng giá rẻ thì các bạn sẽ được lợi rất nhiều. Lịch trình trong chuyến đi này của nhóm mình là sẽ bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến sân bay Incheon, Seoul, bắt tàu KTX tại sân bay để đến thành phố Busan, và từ thành phố Busan bắt KTX về lại Seoul, sau đó sẽ bay về thành phố Hồ Chí Minh. Lên máy bay thì lại tiếp tục ngủ lấy sức để sẵn sàng chiến đấu nha các bạn. Mở mắt ra là thấy đang kéo vali đi giữa sân bay Incheon rồi các bạn à. Bọn mình bay tới nơi tầm 1 giờ trưa, và vì chuyến tàu KTX xuống thành phố Busan còn phải đợi khá lâu nên sẽ tranh thủ đi kiếm chỗ ăn trưa. Kéo vali đi ra khỏi trạm tàu, ngó nghiêng một lúc thì bọn mình quyết định đi sang một hẻm nhỏ đối diện xem có quán ăn nào không, và thật may mắn khi đã thấy có một quán ăn ngay đầu con hẻm. Họ mất công phải kéo vali đi xa. Quán này thì bán các món ăn thường ngày của Hàn Quốc, giống như mấy quán cơm bình dân ở Việt Nam vậy đó. Món ăn khá là ngon và khá là hợp khẩu vị. Ăn no nê rồi và cũng đến giờ đón tàu. Lên tàu ngủ một giấc trưa khoảng 2 tiếng đồng hồ là thấy đang đứng giữa homestay ở Busan rồi. Và cũng thật may mắn khi bọn mình đã chọn được một em homestay thật dễ thương, xinh xẻo mà lại còn nằm ngay khu trung tâm của Busan. Phía trước homestay là khu phố nổi tiếng Nam Po Đông của Busan, tha hồ ăn uống và dạo phố nơi đây. Busan là thành phố cảng lớn nhất và là thành phố lớn thứ hai của Hàn Quốc, chỉ sau thành phố Seoul. Ở đây nổi tiếng với những bãi biển xanh cát trắng, những hàng cây trà, những chú chim biển, những danh lam thắng cảnh tươi đẹp hùng vĩ. Vì vậy, Busan thu hút một lượng du khách rất lớn đến đây hàng năm. Homestay bọn mình nằm ngay trung tâm khu phố Nam Bồ Đông và cũng rất gần công viên Yongdusan, nên sau khi nhận phòng, bọn mình quyết định đi dạo hai khu này trước tiên. Có lẽ ai cũng biết đến con đường Liên hoan quốc tế nằm giữa phố Nam Bồ Đông, là nơi các nghệ sĩ tên tuổi hàng đầu của Hàn Quốc lưu giữ dấu tay của mình. Họ được vinh danh nhờ những đóng góp to lớn cho nền nghệ thuật nước nhà. Dạo quanh Nam Bồ Đông, các bạn không thể rời mắt bởi những cửa hàng thời trang hai bên đường. Mỗi cửa hàng cũng chính là một gia đình, một đại lý hàng hóa với những mẫu mã được thiết kế mang thương hiệu cá nhân gia đình. Đến khu phố Nam Bồ Đông, bạn cũng đừng quên thưởng thức ẩm thực đường phố. Nơi đây được mệnh danh là thiên đường quà vặt của Busan. Các quán ăn san sát hai bên đường, trải dài suốt con phố đi bộ với các món ăn đặc trưng của Hàn Quốc: bánh cá, tteokbokki, miến trộn, kimbap, thịt nướng soju, khoai tây lắc xoay, rất đa dạng và hợp khẩu vị, giá cả lại hợp lý. Sau khi đi xuyên khu phố Nam Bồ Đông thì các bạn sẽ thấy ngay công viên Yongdusan trước mắt. Công viên Yongdusan giống như một khu sinh thái, được bao phủ bởi đa dạng các lớp thực vật tươi tốt. Bên trong công viên có tháp Busan cao 118 mét, từ trên cao nhìn xuống có thể thấy toàn cảnh thành phố. Công viên này tập trung rất đông người đi dạo mát, tập thể dục, hẹn hò, vui chơi, có cả người địa phương và cả khách du lịch. Và nếu tinh mắt, các bạn sẽ nhận thấy đây là nơi thường xuyên xuất hiện trong các bộ phim truyền hình Hàn Quốc. Sang ngày thứ hai thì nhóm mình đến làng văn hóa Kamcheon. Sẽ thật thiếu sót nếu chuyến du lịch đến Busan của bạn lại không ghé thăm nơi đây. Ngôi làng màu sắc này thực sự xinh xắn và hút hồn mọi du khách. Là nơi để các bạn tha hồ sống ảo ở từng ngóc ngách nhỏ nhất. Các ngôi nhà ở Kamcheon được sơn đủ mọi màu sắc khác nhau.
những con đường nhỏ và những cầu thang dốc dẫn lối đến với thế giới nghệ thuật đường phố. Ngoài cái tên Kamcheon, nơi đây còn được ưu ái gọi là Santorini của Hàn Quốc. Tất cả mọi thứ ở đây đều được thiết kế rất nhỏ nhắn, xinh xắn, đáng yêu và đặc biệt cảnh sắc thì nên thơ lãng mạn. Hãy thử đến đây một lần nhé, bởi đến đây rồi các bạn mới có câu trả lời đầy đủ chính xác cho câu hỏi tại sao nên đến làng văn hóa Kamcheon để du lịch. Và một điều thú vị khác đó là tại mỗi điểm tham quan trong làng đều có một con dấu đặc trưng. Các bạn hãy mua một tấm bưu thiếp tại đây, sưu tầm đủ hết các con dấu và sau đó gửi bưu thiếp đi. Hamu đã gửi cho chính mình một tấm bưu thiếp như vậy và may mắn đã nhận được ngay sau chuyến đi. Dạo quanh làng văn hóa Kamcheon hết một buổi sáng, buổi chiều nhóm mình đến tham quan chùa Haedongyongkungsa. Đây là một trong những ngôi chùa cổ nhất của Hàn Quốc, được xây dựng lần đầu tiên vào năm 1376 trong thời đại Goryeo. Haedongyongkungsa còn nổi tiếng bởi địa thế đẹp và kiến trúc độc đáo khi được xây dựng ngay sát bờ biển phía đông bắc thành phố Busan. Đây được xem như là một kiệt tác bên bờ biển, kết hợp hài hòa hình ảnh giữa trời và đất, Phật giáo và tín ngưỡng. Vẻ đẹp kỳ vĩ của ngôi chùa nổi bật lên giữa không gian bao la của trời đất, biển cả mênh mông cùng núi non trùng điệp. Một trong những trải nghiệm thú vị nhất ở đây là dừng chân giữa đoạn bậc thang dẫn lên chùa để tận hưởng một bên là những âm thanh êm dịu của sóng, ngắm nhìn khung cảnh huy hoàng mặt trời mọc trên biển, và một bên là hồ nước ước nguyện. Bạn chỉ cần ném được đồng xu vào cái bát đặt phía sau trong hồ và bắt đầu ước thôi. Ước cho kênh Hamo Corner sẽ sớm thành công để có thể đi được nhiều nơi hơn nữa và có được nhiều video hay hơn nữa để gửi đến các bạn. Ngày cuối cùng tại Busan, nhóm mình quyết định đến thăm công viên Taechongdae. Nơi đây được biết đến là một công viên thiên nhiên thuộc hòn đảo Orokdo. Nơi đây không có bãi cát vàng óng mã trải dài với sóng biển rì rào, mà chỉ có những bãi đá, vách đá hùng vĩ hướng thẳng ra biển. Nằm ở độ cao 250 mét so với mặt nước biển, công viên Taechongdae còn nổi tiếng bởi sở hữu khu rừng thông xanh tốt với hơn 200 loài thực vật. Nếu ghé thăm công viên vào những ngày nắng đẹp, các bạn sẽ nhìn thấy được cả hòn đảo Daema của Nhật Bản, cách bờ biển 56 km. Tuy nhiên, Hamu hơi bị su cà na khi mà hôm đó Hamu đến thì sương mù khắp lối. Sau khi rời khỏi công viên Taechongdae, nhóm mình đến dạo quanh ngắm phố phường tại khu Choran Ipakukin, nằm gần ga Busan, để thử sức leo 168 bậc cầu thang với độ dài hơn 40 mét và được xây ở góc 45 độ, hết sức nổi tiếng của khu này. Nếu bạn cảm thấy khó khăn trong việc leo cầu thang, thì ngay bên cạnh có một tàu đường ray miễn phí đưa bạn lên đến đỉnh. Buổi tối cuối cùng ở Busan, nhóm mình đã bắt xe buýt đến bãi biển Haeundae, là một trong những bãi biển nổi tiếng nhất của Hàn Quốc, có chiều dài 12 km và luôn nằm trong top những bãi biển đẹp nhất xứ Kim Chi. Bãi biển này luôn là điểm thu hút rất đông du khách, với bờ cát trắng trải dài. Đối diện bờ biển là các khách sạn, nhà hàng, quán bar. Tại đây bán rất nhiều các loại hải sản để bạn tha hồ lựa chọn. Không khí ở biển Haeundae rất trong lành, bãi biển rộng rãi lại sạch sẽ, rất thích hợp để tản bộ dạo mát. Kết thúc cuộc hành trình 3 ngày tại thành phố Busan, nhóm Hamo lại bắt tàu KTX về thủ đô Seoul. Và phần 1 cuộc hành trình khám phá đất nước Hàn Quốc tươi đẹp xin phép được kết thúc tại đây. Các bạn hãy đón chờ phần 2 của cuộc hành trình này để cùng Hamo khám phá thủ đô Seoul nhé. Nếu thấy video này hữu ích, hãy cho Hamo một like và một subscribe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.